Nam Mô A Di Đà Phật. Kính thưa toàn thể quý Phật tử gần xa, cùng tất cả những ai hữu duyên đang lắng nghe và dõi theo kênh Suối Nguồn Phật Pháp hôm nay. Quý đạo hữu kính mến, xin đừng quên bấm nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp và chia sẻ nội dung video này đến những người thân của bạn để chúng ta có thể gặp lại nhau trong hành trình chiêm nghiệm lời Phật dạy và cùng tắm mát dưới dòng suối nhiệm màu của Phật Pháp. Trong không khí linh thiêng của tháng 7 Vu Lan, mùa báo hiếu, lòng ta như được ngân lên khúc nhạc của tri ân và yêu thương. Đây là thời khắc để mỗi người con quay về với cội nguồn, quỳ dưới chân mẹ cha, dâng nén hương lòng và một lời nguyện thiết tha. Và giữa muôn vàn hạnh nguyện hiếu hành, có một việc làm giản dị nhưng thấm đậm ý nghĩa sâu xa, đó là ăn chay. Ăn chay không chỉ là một thói quen ẩm thực mà là một sự chọn lựa tỉnh thức. Đó là cách ta nuôi dưỡng thân thể bằng sự thanh tịnh, nuôi dưỡng tâm hồn bằng lòng từ bi và gieo trồng phước lành để hồi hướng cho cha mẹ nhiều đời. Mỗi bữa cơm chay trong mùa Vu Lan chính là một đóa hoa hiếu hạnh, là một ngọn nến sáng trong cõi đời đầy sóng gió. Hôm nay, xin mời bạn cùng bước vào hành trình sâu lắng này, nơi ta sẽ lắng nghe những câu chuyện từ kinh điển, chiêm nghiệm từ gương sáng thế gian và cùng nhau tìm hiểu công đức nhiệm màu mà việc ăn chay mang lại trong mùa Vu Lan báo hiếu. Và giờ đây, trong dòng chảy hiếu hạnh của mùa Vu Lan, chúng ta hãy cùng lắng lòng, bước từng bước thật chậm rãi vào không gian của Phật Pháp để hiểu sâu hơn về ý nghĩa của việc ăn chay, để chiêm nghiệm những câu chuyện đầy cảm động trong kinh điển và để nhận ra rằng chỉ cần một lời phát nguyện chân thành, một ngày ăn chay trong tháng 7 cũng đủ làm nở rộ đóa sen từ bi trong tâm hồn, thắp sáng mùa Vu Lan thành một mùa báo hiếu thật trọn vẹn. Kính thưa quý Phật tử và những người con hiếu thảo đang lắng nghe nơi đây, trong khoảnh khắc lặng yên của một buổi chiều tháng 7, khi tiếng chuông chùa ngân vang giữa không gian, lòng ta như khẽ thắt lại, gợi nhắc về hai chữ hiếu đạo vốn thiêng liêng và bất diệt. Mỗi mùa Vu Lan đi qua, ta lại thấy mình nhỏ bé hơn trước bóng dáng từ ái của cha mẹ, lại thấy trong lòng mình dấy lên những câu hỏi: trong suốt cuộc đời này, ta đã làm đủ điều gì để báo hiếu song thân chưa? Hay ta vẫn mãi bận rộn trong vòng xoáy cơm áo, để mặc thời gian cuốn đi, trong khi cha mẹ ta ngày một già nua, mái tóc bạc thêm từng sợi, bước chân ngày càng chậm, hơi thở cũng đã ngắn dần. Câu hỏi ấy, nếu thành thật mà trả lời, đôi khi khiến trái tim ta rung lên như một hồi chuông cảnh tỉnh. Và chính vì thế, mùa Vu Lan về không chỉ là dịp nhắc nhở, mà còn là cơ hội để ta quay về với cội nguồn của yêu thương, khơi dậy tâm hiếu hạnh, mở rộng lòng từ bi, gieo những lời nguyện lành để sống một đời thật xứng đáng. Tháng 7 âm lịch từ lâu trong truyền thống Phật giáo không chỉ được biết đến với ngày rằm Vu Lan, mùa báo hiếu, mà còn là tháng của sự chuyển hóa tâm thức, khi con người có thể dừng lại đôi chút trên hành trình mưu sinh, quay về với chính mình, với gia đình và với cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Trong những ngày này, ăn chay trở thành một pháp môn giản dị nhưng sâu sắc, không chỉ để thanh lọc thân thể mà còn để nuôi dưỡng tâm hồn, mở ra con đường hóa giải oan khiên, tiêu trừ nghiệp chướng. Ăn chay đối với người Phật tử không chỉ đơn thuần là đổi thay món ăn trong ngày, mà chính là sự biểu hiện cụ thể của lòng từ bi, nguyện không gây thêm khổ đau cho bất kỳ sinh linh nào, nguyện sống hòa thuận với muôn loài. Trong kinh điển, Đức Phật từng dạy tất cả chúng sinh đều tham sống sợ chết, đều mong cầu an lạc, đều sợ hãi khổ đau. Vì thế, khi ta giết hại một sinh linh để thỏa mãn vị giác, thì vô hình trung đã kết thêm một oán nghiệp, tạo thêm một sợi dây vô hình trói buộc chính mình và cả gia đình. Ăn chay, ngược lại, chính là cắt đứt những sợi dây oán kết ấy. Mỗi bữa cơm chay, tuy đơn sơ, nhưng là một lời thệ nguyện rằng con nguyện không gây thêm đau khổ cho ai. Con chọn gieo hạt giống từ bi vào đời. Và hạt giống ấy, khi được gieo xuống, sẽ nảy nở, lan tỏa, mang lại phước lành không chỉ cho bản thân ta, mà còn cho cả cha mẹ, gia đình, dòng họ. Có một câu chuyện trong Phật giáo Ấn Độ cổ đại kể rằng,
vua A Dục sau khi chứng kiến cảnh máu chảy thành sông vì chiến tranh đã tỉnh ngộ, từ bỏ bạo lực, quay về nương tựa nơi Phật Pháp. Ông không chỉ dừng lại ở việc cai trị bằng lòng từ bi, mà còn khuyến khích dân chúng thực hành ăn chay, phóng sinh, tránh sát sinh. Nhờ vậy, trong triều đại của ông, đất nước an lạc, nhân dân hiền hòa, phước đức tràn đầy. Câu chuyện ấy cho ta thấy rằng khi một cá nhân chuyển hóa, phước lành lan tỏa cho cả cộng đồng, cả quốc gia. Và ngày nay, khi một thành viên trong gia đình phát nguyện ăn chay trong tháng Vu Lan, thì chẳng khác nào gieo một đóa sen vào hồ nước đục, để rồi hương thơm từ đóa sen ấy lan tỏa khắp cả hồ, khiến cho cả gia đình được hưởng sự an lành. Không chỉ trong Phật giáo phương Đông, mà ngay cả trong lịch sử thế giới, đã có biết bao vĩ nhân chọn con đường ăn chay như một hành động của trí tuệ và từ bi. Đại văn hào Leonardo da Vinci từng nói, con người sẽ còn mãi ăn thịt thú vật cho đến khi họ nhận ra rằng máu của chúng không khác gì máu của chính họ. Nhà khoa học vĩ đại Albert Einstein, người khai sinh thuyết tương đối, cũng khẳng định không gì có thể đem lại lợi ích cho sức khỏe của nhân loại, cũng như tăng khả năng tồn tại của sự sống trên trái đất, hơn là việc tiến tới chế độ ăn chay. Và Mahatma Gandhi, vị thánh sống của Ấn Độ, đã thực hành ăn chay suốt đời, bởi ông tin rằng từ bi với muôn loài là nền tảng của hòa bình nhân loại. Nhìn lại, ta mới thấy từ bậc giác ngộ như Đức Phật, từ những vị minh quân như vua A Dục, cho đến những trí tuệ kiệt xuất của nhân loại như Einstein, Gandhi, da Vinci, tất cả đều gặp nhau ở một điểm: ăn chay chính là biểu hiện cụ thể của tình thương và trí tuệ. Và trong mùa Vu Lan, khi ta chọn ăn chay, không phải chỉ để đổi thay món ăn, mà là để nuôi dưỡng một tâm hồn hiếu thảo, từ bi. Có người sẽ hỏi, nhưng tôi chỉ có thể ăn chay vài ngày, chứ không thể ăn chay cả tháng. Liệu như vậy có công đức không? Thưa quý Phật tử, trong Kinh Vu Lan, Đức Phật từng chỉ dạy rằng điều quan trọng không nằm ở số ngày, mà ở nơi tâm chí thành. Chỉ cần trong 4 ngày vàng của tháng 7, mùng 1, 14, 15 và 30, ta phát nguyện ăn chay, giữ giới, niệm Phật, làm lành, thì công đức cũng lớn lao vô cùng. Bởi mỗi ngày ấy không chỉ là một mốc thời gian, mà là cánh cửa tâm linh, mở ra con đường để phước báu thấm vào đời sống. Thử nghĩ mà xem, mỗi bữa cơm chay ta dâng lên cha mẹ còn sống chẳng khác nào một đóa sen dâng lên bàn Phật. Mỗi chén cơm rau thanh đạm, mỗi lời nguyện từ tâm ta thốt ra, đều như ngọn đèn sáng soi rọi bóng tối vô minh, mở ra lối đi an lành cho chính mình và cho cả cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Nếu cha mẹ còn sống, phước lành ấy giúp các ngài thêm tuổi thọ, bớt bệnh tật. Nếu cha mẹ đã khuất, phước lực ấy nâng đỡ linh hồn, khiến cha mẹ được nương nhờ mà siêu thoát. Trong kinh điển cũng còn lưu truyền câu chuyện cảm động về tôn giả Mục Kiền Liên cứu mẹ. Khi mẹ ngài tạo nhiều nghiệp ác, đọa vào cảnh ngạ quỷ, Mục Kiền Liên dẫu có thần thông quảng đại, cũng không thể tự mình cứu mẹ ra khỏi khổ cảnh. Ngài đã thưa hỏi Đức Phật và được chỉ dạy rằng muốn cứu độ cha mẹ phải nhờ sức tu tập, sự phát nguyện và lòng chí thành cúng dường. Đặc biệt là trong ngày rằm tháng 7, khi chư tăng sau 3 tháng an cư, kiết hạ thanh tịnh, đồng tâm chú nguyện. Từ đó, ngày rằm tháng 7 trở thành đại lễ Vu Lan, để con cháu có cơ hội hồi hướng phước lành cho cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Như vậy, ăn chay và phát nguyện trong tháng 7 chẳng phải chỉ là hành động của riêng một cá nhân, mà chính là tiếp nối truyền thống hiếu hạnh cao quý từ thuở xa xưa. Và có lẽ khi chúng ta ngồi bên mâm cơm chay giản dị, ta sẽ cảm nhận một điều rất thật: lòng ta lắng dịu hơn, cơn nóng giận giảm bớt, tâm hồn trở nên nhẹ nhàng. Chính sự an tịnh ấy là món quà vô giá mà ta có thể dâng lên cha mẹ hơn cả vàng bạc châu báu. Bởi cha mẹ không cần gì cao sang, chỉ mong con cái hiền lành, an vui, biết sống thiện lương. Kính thưa quý Phật tử, để hiểu sâu hơn, ta có thể nhìn vào gương của những con người hiện đại. Ca sĩ nổi tiếng Paul McCartney, thành viên ban nhạc huyền thoại The Beatles, đã ăn chay nhiều thập kỷ.
Ông từng nói, nếu lò giết mổ có tường bằng kính, ai cũng sẽ trở thành người ăn chay. Lời nói ấy không chỉ nhắc ta về nỗi đau của muôn loài, mà còn khơi dậy trong lòng người nghe sự tỉnh thức về lòng từ bi. Nếu như những người nổi tiếng sống giữa ánh hào quang của thế giới hiện đại còn có thể chọn con đường từ bi ấy, thì ta, những người con hiếu thảo, lại càng có lý do để thực hành trong mùa Vu Lan này. Vậy thì, thưa quý Phật tử, mỗi ngày tháng 7 này, khi ta bưng bát cơm chay, hãy tưởng nhớ đến cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Hãy để trong lòng khởi lên một lời nguyện nhỏ, nguyện cho cha mẹ, con còn sống thì được khỏe mạnh, sống lâu. Cha mẹ đã mất thì được siêu sinh về cảnh giới an lành. Nguyện cho gia đình con bình an, nghiệp chướng tiêu trừ, phước báu tăng trưởng. Chỉ một lời nguyện thôi, nhưng khi được thốt ra từ trái tim chí thành, thì sức mạnh của nó có thể lay động cả vũ trụ. Bởi như Đức Phật từng dạy, tâm là gốc của muôn pháp. Và chính trong sự thực hành đơn giản ấy, ta mới hiểu được rằng ăn chay trong tháng Vu Lan không chỉ là một tập tục, mà là một hành trình trở về với cội nguồn của tình thương. Nó nuôi dưỡng lòng hiếu đạo, gieo trồng từ bi và mở ra con đường giải thoát cho cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Thưa quý Phật tử đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp, khi đi sâu vào ý nghĩa của việc ăn chay trong mùa Vu Lan, ta sẽ nhận ra rằng đó không chỉ là sự thay đổi trong thói quen ẩm thực, mà còn là một hành động biểu tượng cho sự chuyển hóa tâm thức. Ăn chay là từ bỏ thói quen hưởng thụ trên nỗi đau của kẻ khác, là buông bỏ tâm vị kỷ, là mở rộng vòng tay để ôm lấy cả thế giới trong tình thương. Và chính trong bữa cơm chay giản dị ấy, ta thấy mình kết nối được với cha mẹ nhiều đời. Bởi công đức ăn chay không chỉ dừng lại nơi bản thân, mà còn lan tỏa, hồi hướng như dòng sông lớn đổ ra biển cả. Trong kinh Phạm Võng, Đức Phật từng nhấn mạnh, người nào ăn chay, giữ giới, thì tự gieo trồng căn lành, khiến cho 7 đời cha mẹ đều được hưởng phước. Đây là một chân lý sâu sắc, một hành động thiện lành của ta hôm nay có thể chạm tới cả quá khứ lẫn tương lai, có thể nâng đỡ cha mẹ đã qua đời và che chở cho con cháu mai sau. Có một câu chuyện xưa trong kinh Tạp A Hàm kể rằng có một người phụ nữ vì thương con quá mà mưu sinh bằng nghề giết gà. Khi nghe Phật thuyết pháp về nhân quả sát sinh, bà bừng tỉnh, phát nguyện bỏ nghề, chuyển sang ăn chay, và từ đó nương nhờ công đức ấy, con bà thoát khỏi nghiệp báo nặng nề, trở thành một vị tỳ kheo tinh tấn. Chuyện ấy cho thấy rằng chỉ một quyết định từ bỏ sát sinh, một lời nguyện ăn chay đã có thể xoay chuyển cả nghiệp lực của gia đình. Điều này càng khiến ta thấm thía rằng mỗi bữa cơm chay trong mùa Vu Lan không chỉ để thanh tịnh bản thân, mà còn là món quà vô hình ta dâng cho cha mẹ. Khi nhớ đến câu chuyện của tôn giả Mục Kiền Liên cứu mẹ, ta thấy rằng lòng hiếu thảo không chỉ là tình cảm riêng tư, mà còn là động lực dẫn dắt con người đến đạo. Mục Kiền Liên vốn là bậc đại đệ tử thần thông bậc nhất, vậy mà vẫn không thể cứu mẹ thoát khỏi nghiệp dữ, nếu không nhờ đến sức tu tập cộng đồng và phước lành từ sự cúng dường chư tăng. Đức Phật dạy rằng trong ngày rằm tháng 7, khi chư tăng sau 3 tháng an cư, giới hạnh thanh tịnh, thì năng lượng từ bi và phước báu đạt đến đỉnh cao, có thể cứu độ chúng sinh. Người con hiếu hạnh khi ấy, nếu dâng lên cúng dường, phát nguyện ăn chay, hồi hướng công đức cho cha mẹ, thì cha mẹ sẽ được siêu sinh, thoát khỏi cảnh khổ. Vậy thì ta mới thấy rằng hiếu đạo và ăn chay gắn liền như hình với bóng. Lòng hiếu thảo phải được nuôi dưỡng bằng hành động cụ thể, mà ăn chay chính là biểu hiện gần gũi và dễ thực hành nhất. Ở góc nhìn đời sống hiện đại, nhiều người có thể nghĩ rằng ăn chay chỉ là xu hướng hay chế độ ăn uống vì sức khỏe. Nhưng nếu nhìn rộng hơn, ta sẽ thấy ăn chay mang lại lợi ích toàn diện, thân thể nhẹ nhàng, tâm hồn an ổn, môi trường bớt gánh nặng, xã hội thêm an lành. Một nghiên cứu của Liên Hợp Quốc đã chỉ ra rằng ngành chăn nuôi là một trong những nguyên nhân lớn nhất gây ra hiệu ứng nhà kính và hủy hoại môi trường. Như vậy, khi ta chọn ăn chay, không chỉ là bảo vệ thân tâm,
mà còn gián tiếp bảo vệ hành tinh này, ngôi nhà chung mà ta cùng cha mẹ, con cháu và muôn loài nương tựa. Đây cũng là một biểu hiện của hiếu đạo ở tầm vóc rộng lớn hơn. Hiếu không chỉ với cha mẹ sinh thành, mà còn với mẹ đất, nơi cưu mang sự sống của ta. Một vị thiền sư từng nói, ăn chay là cách chúng ta sống hiếu với đất trời. Câu nói ấy làm ta nhớ đến hình ảnh những bậc hiền nhân ngày xưa sống giữa thiên nhiên, lấy rau củ làm thực phẩm, lấy dòng suối làm nguồn nước, lấy hơi thở chánh niệm làm dưỡng chất nuôi thân tâm. Họ ăn chay không phải vì ép buộc, mà vì thấy rõ sự thật rằng tất cả chúng sinh đều muốn sống. Khi cầm một chiếc đũa, ta có thể chọn gắp một miếng thịt nhuốm máu hoặc một miếng rau xanh an lành. Sự lựa chọn ấy không chỉ định hình bữa ăn, mà còn định hình cả nghiệp báo của ta. Và nếu trong mùa Vu Lan ta chọn ăn chay, thì chẳng khác nào ta đang chọn gieo hạt giống hiếu đạo, chọn khởi nguồn cho một dòng chảy an lành sẽ lan sang cha mẹ, gia đình và cả xã hội. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, oán thù không thể diệt oán thù, chỉ có tình thương mới diệt được oán thù. Ăn chay chính là hành động của tình thương, là cách ta ngăn không để hận thù tiếp tục sinh khởi. Bởi mỗi giọt máu rơi xuống khi một con vật bị giết chính là một hạt mầm của oán thù. Ta ăn thịt hôm nay, ngày mai ta phải trả nợ bằng bệnh tật, bằng tai ương, bằng khổ đau. Trái lại, khi ta ăn chay, ta gieo hạt mầm từ bi, và từ hạt mầm ấy sẽ nảy ra hoa trái an vui. Chính vì vậy, ăn chay trong tháng Vu Lan chẳng khác nào một hành động báo hiếu thiết thực nhất, bởi nó không chỉ đem lại an lạc cho bản thân, mà còn hóa giải nghiệp chướng cho cha mẹ. Có một câu chuyện hiện đại cũng rất đáng suy ngẫm. Ca sĩ nổi tiếng Madonna từng chia sẻ rằng bà ăn chay nhiều năm để giữ cho tâm hồn an lạc và để dạy con mình biết yêu thương động vật. Hay nam diễn viên Joaquin Phoenix, người từng giành giải Oscar, là một trong những tiếng nói mạnh mẽ nhất cho phong trào bảo vệ động vật. Ông khẳng định ăn chay không chỉ là sự lựa chọn cho sức khỏe, mà còn là sự lựa chọn cho tình thương. Khi những người nổi tiếng sống giữa ánh sáng của hàng triệu người vẫn chọn ăn chay để nuôi dưỡng từ bi, thì ta, những người con hiếu hạnh, chẳng phải càng nên học theo hay sao? Nếu nhìn lại chính mình, ta sẽ thấy rằng cha mẹ cả đời hy sinh chỉ mong con cái hiền lành, sống thiện, không làm điều ác. Ăn chay trong tháng Vu Lan chính là cách ta thực hiện điều ấy, là món quà tinh thần ta gửi đến cha mẹ. Thay vì mâm cao cổ đầy, vàng mã chất núi, điều cha mẹ thật sự cần chính là tấm lòng chân thành và hành động thiện lành của con cái. Một bát cơm chay dâng lên cha mẹ còn quý hơn cả mâm thịt cá xa hoa, bởi trong đó chứa đựng tâm nguyện con muốn sống lành, sống thiện để cha mẹ an lòng. Và cũng chính trong bữa cơm chay ấy, ta được dịp lắng nghe tiếng lòng mình. Thường ngày, giữa bộn bề, ta ít khi để ý đến từng miếng ăn, từng hơi thở. Nhưng khi ngồi xuống trước mâm cơm chay, ta có thể ăn trong chánh niệm, cảm nhận từng hạt cơm, từng lá rau, để thấy được tình thương của đất trời, của bao nhiêu người lao động đã góp sức. Từ đó, lòng biết ơn khởi lên, và chính lòng biết ơn ấy kết nối ta với cha mẹ. Bởi cha mẹ cũng là một phần trong dòng chảy của biết bao hy sinh đã làm nên đời ta. Ăn chay trong chánh niệm, vì vậy không chỉ là dưỡng thân, mà còn là dưỡng tâm, là bài học sống động về hiếu đạo. Khi nghĩ về công đức ăn chay, ta không thể không nhắc đến những bậc vĩ nhân phương Đông. Lương Võ Đế, vị vua hiếu hạnh của Trung Hoa, từng phát nguyện ăn chay trường, xây chùa, ấn tống kinh điển, khuyến khích dân chúng tu tập. Chính lòng hiếu đạo và từ bi ấy đã khiến ông được lưu danh sử sách, trở thành tấm gương sáng. Hay vua Trần Nhân Tông của Việt Nam, sau khi đánh thắng giặc Nguyên Mông, lại bỏ ngai vàng, lên Yên Tử tu hành, sáng lập thiền phái Trúc Lâm. Ngài thường khuyên dân chúng ăn chay, giữ giới, sống hiếu hạnh. Tư tưởng của Ngài đã in đậm vào văn hóa Việt, để đến hôm nay, mỗi mùa Vu Lan về, ta vẫn cảm nhận được hơi thở của tinh thần ấy. Như vậy, ta thấy rõ rằng ăn chay không chỉ có lợi cho bản thân, mà còn là một phương tiện báo hiếu,
một cách nối dài ân đức của cha mẹ. Khi ta ăn chay trong tháng Vu Lan, ta đang làm một việc rất cụ thể: hóa giải oán kết, gieo phước lành, hồi hướng công đức cho song thân. Và đó chính là món quà vô giá mà ta có thể trao gửi. Thưa quý Phật tử đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Nói về công đức ăn chay, hồi hướng cho cha mẹ, chúng ta không thể nào không nhắc đến tư tưởng căn bản của đạo Phật về nhân quả và hồi hướng công đức. Đức Phật từng dạy rằng mỗi việc thiện ta làm đều có năng lực như một giọt nước tinh khiết rơi vào biển cả, và khi biển cả chưa khô cạn thì giọt nước ấy vẫn còn mãi trong dòng chảy mênh mông. Hình ảnh ấy cho ta thấy rằng công đức ăn chay dẫu là nhỏ bé như một bữa cơm rau, nhưng khi ta hồi hướng với tâm chân thành, nó sẽ hòa vào dòng phước lành vô tận, lan tỏa đến cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Điều đó nghĩa là công đức không mất đi, mà luôn tìm đến những đối tượng ta mong cầu, giống như làn gió thổi về nơi ta muốn gửi hương thơm. Và chính trong mùa Vu Lan này, khi lòng hiếu thảo đang trỗi dậy, ta phát nguyện ăn chay, hồi hướng cho cha mẹ, thì công đức ấy không chỉ chạm tới song thân hiện tại, mà còn đến được cả những bậc cha mẹ trong nhiều kiếp trước, những người đã từng nuôi dưỡng ta trong vô số vòng sinh tử luân hồi. Trong Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện, Đức Phật từng khuyên rằng nếu có người phát tâm ăn chay, giữ giới, cúng dường tam bảo, thì công đức ấy có thể giúp cho cha mẹ trong 7 đời được thoát khỏi ác đạo, sinh về chốn lành. Câu chuyện về bà mẹ của một cư sĩ tên là Quan Mục chính là minh chứng sống động. Quan Mục khi biết mẹ mình đang chịu khổ trong cảnh giới ngạ quỷ, đã phát nguyện ăn chay, tu hành, cúng dường chư tăng, và nhờ lòng chí thành cùng công đức ấy mà mẹ của ông đã thoát khỏi cảnh khổ, sinh về cõi trời. Câu chuyện này được lưu truyền rộng rãi trong kinh điển như một bài học sâu sắc rằng công đức ăn chay không bao giờ chỉ dừng lại ở nơi ta, mà còn có sức mạnh hóa giải nghiệp lực cho cả gia tộc. Cũng trong Kinh Vu Lan Bồn, Đức Phật đã khẳng định rằng một khi con cái chí thành dâng cúng, ăn chay, tụng kinh, hồi hướng, thì cha mẹ hiện tiền sẽ được tăng phước, cha mẹ quá vãng sẽ được siêu sinh. Bởi vậy, ngày rằm tháng 7 hàng năm trở thành một ngày lễ trọng, là dịp để mọi người con quay về báo hiếu. Và trong tất cả những cách báo hiếu, ăn chay là hành động gần gũi và thiết thực nhất. Bởi vì khi ta chọn ăn chay, tức là ta đang chọn sống bằng từ bi, chọn gieo nhân lành, và chính cái nhân ấy sẽ kết thành quả phước lành cho cha mẹ ta. Có một câu chuyện rất cảm động trong sử sách Phật giáo Trung Hoa về vua A Dục Etoke. Thuở ban đầu, ông là một vị vua hiếu chiến, gây ra nhiều cuộc chiến tranh tàn khốc. Nhưng sau khi giác ngộ Phật Pháp, ông đã ăn chay, bỏ việc sát sinh, khuyến khích toàn dân làm việc thiện, lập nên hàng ngàn ngôi chùa, tạc dựng tháp tưởng niệm xá lợi Phật. Ông còn hồi hướng tất cả công đức ấy cho cha mẹ mình. Nhờ đó mà triều đại của ông trở thành một trong những giai đoạn huy hoàng nhất trong lịch sử Ấn Độ, và bản thân ông được gọi là A Dục Đại Vương, vị vua hiền đức được muôn đời ca ngợi. Từ câu chuyện này, ta thấy rõ rằng công đức ăn chay và làm thiện không chỉ có tác động đến cá nhân, mà còn làm chuyển hóa cả một đất nước, một dân tộc, và công đức hồi hướng cho cha mẹ cũng trở nên vô lượng. Ở góc nhìn hiện đại, nhiều nhà khoa học cũng thừa nhận rằng ăn chay không chỉ là vấn đề đạo đức, mà còn là vấn đề nhân loại. Albert Einstein từng nói, không gì có thể đem lại lợi ích lớn lao cho sức khỏe con người và tăng cơ hội sống còn của sự sống trên trái đất bằng sự tiến hóa đến một chế độ ăn chay. Einstein không chỉ là một thiên tài vật lý, mà còn là một tâm hồn đầy nhân bản. Ông hiểu rằng sự từ bỏ việc ăn thịt không chỉ có lợi cho sức khỏe cá nhân, mà còn cho cả thế giới. Và nếu ta lấy quan điểm ấy để soi chiếu, thì trong mùa Vu Lan, mỗi khi ta ăn chay và hồi hướng công đức cho cha mẹ, ta cũng đang góp phần làm cho thế giới này bớt khổ đau, bớt đổ máu, trở thành một nơi xứng đáng để cha mẹ nhiều đời của ta được an trú. Có thể bạn sẽ hỏi, liệu cha mẹ đã mất có thực sự nhận được công đức ăn chay
ta hồi hướng hay không? Câu trả lời nằm ở chỗ tất cả chúng sinh đều nương nhau mà tồn tại. Cha mẹ và con cái vốn không phải chỉ là mối liên kết của một đời, mà là sự gắn bó trong vô số kiếp luân hồi. Khi ta làm việc thiện, tâm nguyện ấy khởi lên từ trái tim, nó tạo ra một năng lượng thiện lành, và năng lượng ấy sẽ tìm đến những nơi có mối liên hệ sâu dày nhất với ta. Cha mẹ chính là mối liên hệ gần gũi nhất, bởi vậy mà họ sẽ thọ nhận được năng lượng ấy dù ở cảnh giới nào. Giống như khi ta đốt một ngọn đèn trong đêm tối, ánh sáng ấy không chỉ soi cho ta mà còn soi cho cả người thân bên cạnh. Công đức ăn chay cũng vậy, là ánh sáng từ bi soi rọi vào bóng tối của nghiệp lực, làm tan biến khổ đau của cha mẹ. Thật vậy, trong kinh điển cũng có ghi lại nhiều trường hợp cha mẹ được siêu thoát nhờ con cái tu tập. Một câu chuyện kể về một vị tỳ kheo trẻ, sau khi nghe tin mẹ mất, đã phát nguyện giữ giới thanh tịnh, ăn chay, tụng kinh và hồi hướng công đức cho mẹ. Sau một thời gian, ông nằm mộng thấy mẹ báo tin rằng bà đã được thoát khỏi địa ngục, sinh về cõi trời nhờ công đức ấy. Câu chuyện ấy được các bậc thầy nhắc đi nhắc lại để dạy rằng con cái hiếu thảo không chỉ lo cho cha mẹ khi còn sống, mà còn phải biết dùng công đức để nâng đỡ cha mẹ sau khi qua đời. Và ăn chay trong mùa Vu Lan chính là một trong những cách để thực hiện hạnh hiếu ấy. Có một điều thú vị nữa là ăn chay không chỉ đem lại công đức cho cha mẹ, mà còn nuôi dưỡng chính tâm hiếu của người con. Khi ta ăn chay, ta phải vượt qua sự tham đắm vị giác, vượt qua thói quen lâu đời. Mỗi lần ta vượt qua được là một lần ta tập hiếu thuận, tập kiên nhẫn, tập nghĩ đến người khác thay vì nghĩ đến bản thân. Và chính sự rèn luyện ấy làm cho tâm hiếu của ta ngày càng sâu dày. Đó là lý do tại sao nhiều vị thiền sư thường khuyên rằng nếu con muốn báo hiếu cha mẹ, hãy bắt đầu từ việc ăn chay. Vì ăn chay không chỉ giúp cha mẹ được hưởng công đức, mà còn giúp con nuôi dưỡng một trái tim hiếu hạnh. Trong thế giới ngày nay, khi con người sống vội vàng, nhiều giá trị đạo đức bị mai một, thì việc ăn chay trong mùa Vu Lan lại càng trở nên cần thiết. Nó giống như một nhịp lắng, một khoảng dừng để ta nhớ lại cội nguồn, nhớ lại công ơn sinh thành. Ta có thể quên nhiều thứ, nhưng không thể quên cha mẹ. Và mỗi khi gắp một miếng rau trong bữa cơm chay Vu Lan, ta hãy nhắc mình rằng miếng ăn này con xin hồi hướng cho cha mẹ, mong cha mẹ đời đời kiếp kiếp đều được an vui. Chỉ một tâm nguyện ấy thôi đã đủ để công đức lan tỏa khắp mười phương. Thưa quý Phật tử hữu duyên, nếu ta nhìn rộng ra ngoài phạm vi cá nhân và gia đình, ta sẽ thấy rằng ăn chay không chỉ mang lại công đức hồi hướng cho cha mẹ, mà còn là một hành động có ý nghĩa to lớn đối với cả cộng đồng và xã hội. Trong giáo lý nhà Phật, mọi sự sống đều bình đẳng, mọi loài đều có Phật tánh. Khi ta phát tâm ăn chay, tức là ta đang tôn trọng sự sống, đang gieo nhân từ bi, không chỉ cho bản thân mà cho cả thế giới. Bởi vì mỗi bữa cơm chay mà ta ăn là một lần, ta góp phần giảm bớt nỗi đau cho những con vật vốn cũng khát khao được sống, được hít thở, được an vui như ta. Công đức ấy khi hồi hướng cho cha mẹ không chỉ là phước báo nhỏ nhoi, mà là một phước báo rộng lớn, bởi nó hàm chứa tình thương bao trùm vạn loại. Cha mẹ của ta khi nhận được sự hồi hướng ấy cũng đồng thời được hưởng niềm an lạc từ lòng từ bi ấy. Trong lịch sử, không ít bậc hiền triết đã hiểu sâu sắc điều này. Mahatma Gandhi, vị cha già dân tộc Ấn Độ, từng nói sự vĩ đại của một quốc gia và mức độ đạo đức của nó được đánh giá qua cách đối xử với động vật. Ông suốt đời ăn chay, lấy sự bất bạo động, ahimsa, làm tôn chỉ. Đối với Gandhi, ăn chay không chỉ là vấn đề sức khỏe hay tín ngưỡng, mà là biểu hiện của lòng từ bi, là sự phản ánh tinh thần hiếu thuận đối với vạn loại. Khi ta nhớ đến cha mẹ, ta cũng nhớ rằng cha mẹ ta không muốn thấy ta gieo nghiệp sát hại. Cha mẹ nào lại muốn con mình tạo thêm nghiệp xấu? Bởi vậy, khi ta ăn chay, ta vừa gìn giữ sức khỏe thân tâm, vừa làm cha mẹ được an lòng. Gandhi từng khẳng định rằng
con người không thể sống hòa bình với nhau nếu còn giết hại các sinh linh khác. Điều ấy cho ta thấy ăn chay không chỉ là việc báo hiếu cha mẹ, mà còn là gieo nhân hòa bình cho thế giới. Và cha mẹ ta chính là những người thụ hưởng phước báo từ một thế giới an lành ấy. Không chỉ Gandhi, Leonardo da Vinci, một thiên tài toàn diện thời phục hưng, cũng là người ăn chay. Ông từng viết trong nhật ký rằng một ngày nào đó, con người sẽ nhìn việc giết một con vật cũng giống như nhìn việc giết một con người. Câu nói ấy không chỉ phản ánh một tầm nhìn vượt thời đại, mà còn là lời nhắc nhở về giá trị của lòng từ bi. Khi Da Vinci chọn ăn chay, ông không chỉ nuôi dưỡng trí tuệ và sức sáng tạo phi thường, mà còn gieo nhân lành cho xã hội. Ta thử nghĩ, nếu mỗi người con trong mùa Vu Lan này đều phát nguyện ăn chay, hồi hướng công đức cho cha mẹ, thì không chỉ cha mẹ ta được hưởng phước, mà cả nhân loại cũng đang bước về phía ánh sáng của sự nhân ái. Những bậc trí giả như Pythagoras, nhà toán học vĩ đại thời Hy Lạp cổ đại, cũng khuyên con người nên ăn chay. Ông tin rằng linh hồn có sự tái sinh, và giết hại một con vật có thể đồng nghĩa với việc giết hại một linh hồn từng là người thân của ta. Điều ấy rất gần gũi với giáo lý luân hồi trong đạo Phật. Khi ta ăn chay, ta không chỉ tránh việc gây hại cho những sinh linh có thể từng là cha mẹ nhiều đời của ta, mà còn đang gieo hạt giống từ bi để hồi hướng cho cha mẹ hiện tại. Như vậy, hành động ăn chay là một nhịp cầu nối giữa hiếu hạnh và lòng từ bi phổ quát. Nếu ta nhìn sang giới nghệ sĩ đương đại, Paul McCartney, cựu thành viên ban nhạc The Beatles, cũng là một người ăn chay trường. Ông từng nói, nếu các lò mổ có tường bằng kính, thì tất cả mọi người đều sẽ ăn chay. Ông không chỉ kêu gọi ăn chay vì sức khỏe, mà còn vì lòng thương yêu động vật. Điều ấy khiến ta suy ngẫm, trong mùa Vu Lan, nếu ta thực sự yêu thương cha mẹ, ta sẽ không dâng lên cha mẹ những miếng ăn có máu và nước mắt, mà ta sẽ dâng lên cha mẹ những bữa cơm rau thanh đạm chứa chan tình thương. Chính cái tâm ấy mới làm cha mẹ được an lạc. Ở một phương diện khác, khoa học hiện đại cũng chứng minh rằng ăn chay giúp làm giảm bệnh tật, tăng tuổi thọ và góp phần bảo vệ môi trường. Khi ta ăn chay, ta giảm bớt khí thải nhà kính, giảm nạn phá rừng, giảm sự khổ đau cho hàng tỷ sinh linh. Và khi ta hồi hướng công đức ấy cho cha mẹ, ta đang cầu cho cha mẹ được sống trong một thế giới khỏe mạnh, bền vững. Chẳng phải đó là món quà hiếu hạnh nhất mà ta có thể dâng lên sao? Bởi cha mẹ nào cũng mong con cháu mình sống trong một hành tinh xanh sạch, an toàn, chan hòa yêu thương. Có những câu chuyện trong kinh điển gắn với điều này. Lương Võ Đế, một vị vua ở Trung Hoa, nổi tiếng là người hộ trì Phật Pháp, đã từng phát nguyện ăn chay, xây chùa, in kinh, cúng dường chư tăng. Ông thường nói rằng, tất cả công đức này, ta xin hồi hướng cho cha mẹ nhiều đời, cầu cho các ngài được lìa khổ được vui. Chính lòng thành ấy mà tên tuổi ông vẫn còn lưu danh trong lịch sử Phật giáo. Ngẫm ra, nếu một vị vua với quyền lực và của cải vô tận còn chọn ăn chay để hồi hướng cho cha mẹ, thì ta, những người con bình thường, lại càng nên noi theo. Bởi việc ăn chay đâu cần của cải, chỉ cần một tấm lòng chí thành. Mùa Vu Lan vì thế trở thành một nhắc nhở lớn lao. Trong những ngày này, nhiều gia đình cùng nhau nấu bữa cơm chay, dâng lên bàn thờ, tưởng nhớ cha mẹ đã khuất, đồng thời cầu nguyện cho cha mẹ hiện tiền được bình an. Bữa cơm ấy có thể chỉ là rau luộc, đậu hũ, canh chua chay, nhưng lại đong đầy công đức. Bởi vì khi ta nấu ăn trong tâm từ bi, khi ta dâng cúng trong tâm hiếu hạnh, thì mỗi hạt cơm, mỗi lá rau đều trở thành pháp vị, nuôi dưỡng cả cha mẹ ở cõi này và cha mẹ ở các cõi khác. Ăn chay trong Vu Lan không chỉ là nghi thức, mà còn là cách ta thể hiện lòng hiếu, lòng thương và sự kết nối thiêng liêng giữa nhiều thế hệ. Trong xã hội hiện đại, hiếu hạnh đôi khi bị lãng quên giữa bộn bề công việc, giữa vòng xoáy cơm áo gạo tiền. Nhưng chính nhờ những dịp như Vu Lan, ta được nhắc nhở quay về, nhìn lại gốc rễ. Ăn chay trở thành chiếc cầu nối, giúp ta vừa báo hiếu cha mẹ,
vừa đóng góp cho nhân loại. Bởi vì khi ta ăn chay, ta đã gieo một nhân lành. Khi hồi hướng, nhân lành ấy trở thành quả ngọt, không chỉ cho cha mẹ mà cho tất cả những ai có nhân duyên với ta. Và trong vô số nhân duyên ấy, cha mẹ là những người thọ hưởng nhiều nhất, vì tình thương của ta luôn hướng về cha mẹ đầu tiên. Nếu một ngày nào đó ta rơi vào cảnh không còn cha mẹ bên cạnh, thì bữa cơm chay Vu Lan chính là chiếc cầu nối tâm linh. Ngồi bên mâm cơm, gắp một miếng rau, nhắm mắt khấn thầm: con xin dâng công đức này lên cha mẹ, cầu cho cha mẹ đời đời an vui. Ngay giây phút ấy, cha mẹ sẽ mỉm cười trong cõi vô hình, bởi cha mẹ biết rằng tình yêu thương vẫn còn, hiếu hạnh vẫn còn, và con cái vẫn chưa quên công ơn sinh thành. Ăn chay do đó không còn là chuyện vị giác, mà là chuyện con tim, là sự biểu hiện của đạo hiếu vượt thời gian và không gian. Thưa quý Phật tử đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp, trong kho tàng kinh điển Phật giáo có vô số câu chuyện cảm động cho thấy sức mạnh mầu nhiệm của việc ăn chay và hồi hướng công đức cho cha mẹ. Người xưa thường nói, một ngày trai giới, công đức vô lượng. Nếu ta ăn chay với tâm thanh tịnh, thì công đức ấy không chỉ giúp ta tránh nghiệp sát, mà còn trở thành ánh sáng dẫn đường cho cha mẹ, giúp cha mẹ giảm bớt khổ đau trong nhiều đời nhiều kiếp. Chẳng hạn trong kinh Vu Lan Bồn, câu chuyện về tôn giả Mục Kiền Liên là minh chứng sống động nhất. Khi chứng thánh quả, Ngài dùng thiên nhãn thông tìm mẹ và thấy bà đang chịu khổ ở cõi ngạ quỷ, gầy guộc, đói khát, ăn cơm hóa thành than lửa. Ngài thương mẹ vô cùng, bèn dâng cơm cúng, nhưng nghiệp chướng sâu dày khiến mẹ vẫn không thể thọ dụng. Đức Phật dạy Ngài phải nhờ sức chú nguyện của chư Tăng trong ngày Tự Tứ Rằm tháng 7, lập đàn cúng dường, thì mới có thể cứu mẹ thoát khổ. Câu chuyện ấy chính là nguồn gốc của lễ Vu Lan ngày nay, và cũng là lời nhắc rằng một mình con cái không đủ sức, nhưng nếu con phát tâm ăn chay, giữ giới, kết hợp với sự chú nguyện của đại chúng, thì năng lực ấy vô cùng lớn lao, có thể chuyển hóa nghiệp lực của cha mẹ. Trong kinh Địa Tạng, Bồ Tát Bổn Nguyện cũng có nhiều đoạn dạy rõ về hiếu đạo. Bồ Tát Địa Tạng phát đại nguyện rằng: địa ngục vị không, thể bất thành Phật, chúng sinh độ tận, phương chứng Bồ Đề. Ngài cứu độ vô số chúng sinh, trong đó có những chúng sinh từng là cha mẹ nhiều đời. Trong kinh này có kể rằng, nếu người con hiếu thuận, mỗi khi làm việc thiện, đọc kinh hay ăn chay giữ giới, mà đem công đức ấy hồi hướng cho cha mẹ, thì cha mẹ đang ở cõi dữ sẽ được nhẹ bớt khổ đau, thậm chí có thể thoát khỏi cảnh giới ấy. Điều đó cho ta thấy, chỉ cần một bữa cơm chay với tâm thành cũng đủ trở thành chiếc thuyền cứu độ cha mẹ nơi biển khổ. Một câu chuyện khác trong lịch sử Phật giáo Trung Hoa là về vua Lương Võ Đế, vị minh quân sùng Phật. Sự chép rằng vua thường lập trai hội, ăn chay trường kỳ, dùng của cải để in kinh, xây chùa, độ tăng, và nhất là để hồi hướng cho cha mẹ. Ông tin rằng công đức trai giới không chỉ lợi ích cho bản thân, mà còn giúp cha mẹ nhiều đời siêu sinh. Chính vì thế mà tên tuổi Lương Võ Đế gắn liền với tinh thần hộ trì tam bảo và hiếu đạo. Ngẫm ra, người có quyền lực, của cải như vua còn chọn ăn chay để báo hiếu, thì ta, những người bình thường, đâu có lý do gì để bỏ qua cơ hội gieo nhân thiện ấy. Ở Nhật Bản, có chuyện kể về một vị hoàng tử từ nhỏ đã phát tâm ăn chay vì thấy cha mẹ già yếu. Ngài tin rằng nếu mình bớt sát sinh thì cha mẹ sẽ được thêm phước thọ. Ngài kiên trì giữ hành ấy suốt đời, trở thành một bậc minh quân hiền đức, và sử sách ghi lại rằng triều đại ấy thái bình, muôn dân an lạc. Nhìn lại, ta thấy ăn chay đâu chỉ mang phước báo cho cha mẹ, mà còn ảnh hưởng đến cả xã hội, quốc gia và hậu thế. Trong dân gian Việt Nam cũng có nhiều giai thoại về người ăn chay hồi hướng công đức cho cha mẹ. Chẳng hạn có một bà mẹ bệnh nặng, các con không biết làm gì ngoài cầu Phật. Một người con phát nguyện ăn chay 49 ngày, hồi hướng công đức ấy cho mẹ. Kỳ lạ thay, bệnh tình mẹ thuyên giảm, và chỉ trong một thời gian ngắn, bà hồi phục. Người xưa tin rằng
Đó chính là nhờ sức mạnh của lòng hiếu cộng với công đức trai giới. Thật ra, nếu nhìn theo khoa học, ta cũng thấy hợp lý. Người con ăn chay, tâm trở nên thanh tịnh, nguyện lực mạnh mẽ, tạo ra năng lượng tinh thần lan tỏa đến người mẹ. Năng lượng ấy góp phần nâng đỡ tâm lý, khiến bà mẹ thêm niềm tin, từ đó bệnh tật cũng thuyên giảm. Vậy mới thấy công đức ăn chay đâu chỉ là chuyện tâm linh, mà còn có cơ sở trong đời sống thực tế. Có những bậc tu hành cũng vì hiếu đạo mà chọn con đường ăn chay. Ngài Ngẫu Ích Đại Sư, một cao tăng thời Minh, khi còn nhỏ đã phát tâm ăn chay để cầu cha mẹ được sống lâu. Ngài cho rằng cha mẹ đã vì mình mà chịu bao khổ cực, nay mình không thể báo đáp bằng của cải, thì ít nhất phải giữ hạnh thanh tịnh để hồi hướng cho cha mẹ. Sau này, Ngài trở thành một vị tổ sư tịnh độ, ảnh hưởng sâu rộng đến hàng triệu người. Ta thấy rõ rằng hạt giống hiếu hạnh được gieo từ một bữa cơm chay thời thơ ấu đã nảy nở thành một cây đại thọ trong Phật Pháp. Đặc biệt, trong kinh điển còn có câu chuyện cảm động về một người con gái vì mẹ hay ăn mặn sát sinh mà mắc nghiệp báo, sau khi qua đời phải chịu khổ trong địa ngục. Người con biết tin, đau đớn vô cùng, liền phát nguyện ăn chay trường, trì tụng kinh Địa Tạng, hồi hướng công đức ấy cho mẹ. Chỉ sau một thời gian, trong giấc mộng, người con thấy mẹ hiện về báo rằng nhờ công đức ấy mà bà đã được thoát khỏi cảnh giới khổ đau, tái sinh làm người. Đây chính là minh chứng sống động cho thấy sức mạnh của ăn chay kết hợp với lòng hiếu. Những câu chuyện ấy, dù xưa hay nay, đều có chung một mẫu số, đó là tình thương con dành cho cha mẹ và sức mạnh mầu nhiệm của công đức trai giới. Khi ta ăn chay, ta không chỉ gieo nhân lành cho chính mình, mà còn dâng lên cha mẹ món quà vô giá, đó là sự giải thoát khỏi khổ đau, hoặc ít nhất là sự giảm nhẹ nghiệp lực. Và điều ấy phù hợp với lời Phật dạy, hiếu hạnh là pháp đứng đầu trong muôn hạnh. Ngày nay, khi xã hội hiện đại với biết bao tiện nghi, việc ăn chay lại càng dễ dàng hơn. Các quán chay mọc lên khắp nơi, thực phẩm chay phong phú. Điều đó giúp ta có thêm cơ hội để thực hành hiếu hạnh. Một bữa cơm chay trong mùa Vu Lan không chỉ là nghi thức mà còn là sự nối kết tâm linh. Ta tưởng nhớ cha mẹ đã khuất, cầu an cho cha mẹ hiện tiền và đồng thời mở rộng lòng thương đến mọi loài. Khi ăn chay, ta dừng lại một chút trong guồng quay cuộc sống để thấy mình đang sống chậm hơn, sâu hơn và gắn kết hơn với cội nguồn. Trong mỗi miếng rau, ta thấy hình bóng cha mẹ. Cha mẹ đã nuôi ta bằng mồ hôi nước mắt, bằng từng bữa cơm thanh đạm. Giờ đây, ta ăn chay để nhớ về cha mẹ, để gửi gắm công đức cho cha mẹ. Đó không chỉ là báo hiếu, mà còn là cách ta giữ gìn truyền thống hiếu hạnh của dân tộc. Người Việt ta có câu, ăn quả nhớ kẻ trồng cây. Câu ấy trong mùa Vu Lan càng thêm ý nghĩa. Ăn chay chính là một hình thức ăn quả nhớ kẻ trồng cây. Ta ăn quả từ bi, để nhớ công ơn cha mẹ đã trồng cây đời cho ta. Và nếu ta nhìn rộng hơn, mỗi chúng sinh đều từng là cha mẹ ta trong nhiều kiếp. Khi ta ăn chay, ta đang báo hiếu không chỉ cho cha mẹ đời này, mà cho cha mẹ trong vô lượng kiếp. Điều ấy khiến công đức ăn chay trở nên vô cùng lớn lao, bởi nó không dừng lại ở phạm vi nhỏ bé, mà lan tỏa đến khắp pháp giới. Chính vì vậy, ăn chay trong mùa Vu Lan không chỉ là hiếu đạo, mà còn là Bồ Tát hạnh, hạnh thương yêu tất cả chúng sinh như cha mẹ. Thưa quý Phật tử, khi bước vào thời đại mới, nhân loại đối diện với nhiều khủng hoảng chưa từng có: chiến tranh, biến đổi khí hậu, suy thoái môi trường, dịch bệnh toàn cầu. Những vấn đề ấy, nếu nhìn kỹ, đều bắt nguồn từ lòng tham, sân, si của con người. Trong đó, việc con người nuôi dưỡng và giết hại động vật để ăn thịt cũng là một nguyên nhân sâu xa, gây ra nhiều hệ lụy. Sát sinh hàng loạt không chỉ gieo nghiệp ác, mà còn tạo ra khí thải, phá rừng, cạn kiệt tài nguyên, làm trái đất ngày một nóng lên. Chính vì vậy, khi ta ăn chay, ta không chỉ tích lũy công đức cho bản thân và hồi hướng cho cha mẹ, mà còn góp phần thiết thực vào việc bảo vệ hành tinh chung.
gìn giữ môi trường cho muôn đời con cháu, một cách báo hiếu sâu xa hơn với cha mẹ, vì cha mẹ cũng mong con cháu được sống trong một thế giới an lành. Khoa học hiện đại đã chứng minh ngành chăn nuôi công nghiệp chiếm tỷ lệ phát thải khí nhà kính lớn hơn cả giao thông cộng lại. Việc sản xuất thịt gây ra lãng phí nước, đất đai và là nguyên nhân của nạn phá rừng Amazon. Nếu chỉ cần 1/10 nhân loại giảm ăn thịt, chọn ăn chay một vài ngày trong tuần, thì môi trường sẽ được cải thiện rõ rệt. Như vậy, ăn chay không chỉ là một hành vi mang tính tâm linh, mà còn là một giải pháp thực tiễn để cứu lấy trái đất. Khi chúng ta ăn chay trong mùa Vu Lan, thì đó không chỉ là hiếu hạnh với cha mẹ ruột, mà còn là hiếu hạnh với mẹ trái đất, nguồn cội nuôi dưỡng tất cả chúng sinh. Có thể nói, ăn chay là sự kết nối giữa đạo hiếu truyền thống và trách nhiệm toàn cầu trong thời đại hôm nay. Trong dòng lịch sử, nhiều vĩ nhân đã chọn ăn chay không chỉ vì sức khỏe, mà vì lý tưởng đạo đức và tình thương. Nhà khoa học Albert Einstein, một trí tuệ kiệt xuất, từng nói, không gì có thể mang lại lợi ích cho sức khỏe con người và tăng cơ hội sống sót trên trái đất nhiều như sự tiến hóa tới một chế độ ăn chay. Ông tin rằng từ bi không chỉ dành cho con người, mà còn phải mở rộng đến muôn loài. Khi ta ăn chay, ta đang thực hành chính điều ấy. Một con người dùng trí tuệ khoa học để soi sáng cho đạo đức đã cho thấy rằng lòng từ bi và trí tuệ vốn không tách rời. Và nếu ta gắn điều này vào mùa Vu Lan, thì ăn chay chính là sự kết hợp giữa trí tuệ và hiếu đạo. Trí tuệ nhận ra tác hại của sát sinh, hiếu đạo chọn con đường lành để hồi hướng cho cha mẹ. Mahatma Gandhi, vị cha già của dân tộc Ấn Độ, cũng là một người ăn chay trường. Ông tin rằng ăn chay là nền tảng của bất bạo động, Ahimsa. Gandhi từng nói, sự vĩ đại của một quốc gia và sự tiến bộ đạo đức của nó có thể được đo bằng cách họ đối xử với động vật. Với ông, ăn chay không chỉ là vấn đề cá nhân, mà là nền tảng của cả một phong trào xã hội. Nếu một người con trong mùa Vu Lan phát tâm ăn chay, thì đó không chỉ là hiếu với cha mẹ mình, mà còn là một phần của sự bất bạo động toàn cầu, là cách góp phần xây dựng một thế giới hòa bình. Ăn chay trong mùa hiếu hạnh vì thế mang ý nghĩa kép vừa báo hiếu cho cha mẹ, vừa gieo hạt từ bi để thế giới giảm bớt máu và nước mắt. Họa sĩ thiên tài Leonardo da Vinci cũng được biết đến là người ăn chay. Ông từng viết trong nhật ký rằng ông không thể chịu đựng cảnh giết hại động vật, bởi chúng cũng biết đau đớn và sợ hãi. Ông xem việc ăn chay là một phần trong tình yêu dành cho sự sống và cái đẹp. Khi nhìn vào một bức tranh thiên nhiên đầy sức sống của Da Vinci, ta thấy tình thương ấy hiện hữu trong từng nét cọ. Ăn chay không chỉ làm trong sạch thân tâm, mà còn mở rộng sự sáng tạo và lòng nhân ái. Người con ăn chay để hồi hướng cho cha mẹ cũng là đang trao cho cha mẹ niềm tự hào rằng con mình biết sống nhân từ và đẹp đẽ với mọi loài. Ở thời hiện đại, nhạc sĩ Paul McCartney, cựu thành viên ban nhạc huyền thoại The Beatles, là một trong những người ăn chay nổi tiếng nhất. Ông từng nói, nếu lò mổ có vách bằng kính, thì mọi người đều sẽ ăn chay. Câu nói ấy đơn giản nhưng mạnh mẽ, bởi nó đánh thức lương tri trong tim mỗi người. Ăn chay không còn là chuyện của tôn giáo hay triết học, mà trở thành một sự lựa chọn nhân văn, một lối sống minh triết. Khi ta ăn chay trong mùa Vu Lan, ta đang cùng chung nhịp đập với những trái tim lớn trên thế giới, những con người đã chọn từ bi làm ánh sáng cho đời. Thậm chí, nhiều nhà lãnh đạo tôn giáo ngoài Phật giáo cũng ủng hộ ăn chay. Đức Đạt Lai Lạt Ma, vị lãnh đạo tinh thần của Phật giáo Tây Tạng, nhiều năm đã khuyến khích tín đồ giảm ăn thịt, chuyển sang thực phẩm từ thực vật. Đức Giáo hoàng Francis của Thiên Chúa giáo cũng từng kêu gọi nhân loại giảm ăn thịt để bảo vệ môi trường. Điều này cho thấy rằng ăn chay không còn là chuyện của riêng Phật giáo, mà là một xu thế toàn cầu, một giải pháp chung cho nhân loại. Và nếu ta kết nối điều này với tinh thần Vu Lan, thì ăn chay chính là một hành động mang tính liên tôn, vượt biên giới, thể hiện hiếu hạnh không chỉ với cha mẹ mình,
mà còn với toàn thể gia đình nhân loại. Một điểm rất đặc biệt là ăn chay còn giúp con người phát triển tâm từ và trí tuệ, hai yếu tố cốt lõi để xây dựng hòa bình. Khi ăn chay, tâm ta lắng dịu, ít bị kích thích bởi máu thịt và sát nghiệp. Từ đó, lòng sân hận giảm đi, thay vào đó là sự bao dung. Một người ăn chay nhiều năm thường trở nên hiền hòa hơn, dễ tha thứ hơn. Điều ấy không chỉ tốt cho bản thân và gia đình, mà còn góp phần xây dựng một xã hội ít bạo lực. Ta thử hình dung, nếu nhiều người trong thế giới này ăn chay, thì chiến tranh, khủng bố, bạo lực sẽ dần giảm đi. Vậy thì, một bữa cơm chay mùa Vu Lan, tuy nhỏ bé, nhưng thực chất đang góp phần gieo mầm hòa bình cho thế giới. Và nếu ta nhìn lại triết lý Phật giáo, thì sẽ thấy điều này hoàn toàn hợp lý. Đức Phật từng dạy không có con đường nào dẫn đến hòa bình. Chính hòa bình là con đường. Ăn chay cũng vậy. Không phải ta ăn chay để đạt được điều gì to lớn bên ngoài, mà chính hành vi ăn chay đã là hòa bình rồi. Hòa bình giữa ta với loài vật, hòa bình giữa ta với thiên nhiên, hòa bình giữa ta với chính lương tâm mình. Khi hòa bình hiện hữu trong từng bữa ăn, thì hiếu hạnh đối với cha mẹ cũng trở nên sáng ngời, bởi cha mẹ nào lại không mong con cái sống an lành, từ bi và không gây hại đến ai. Trong mùa Vu Lan, khi cài lên ngực bông hồng đỏ để tưởng nhớ cha mẹ, ta có thể thầm nguyện: con xin ăn chay một ngày, một tuần, một tháng, để hồi hướng công đức này cho cha mẹ. Con nguyện không sát sinh, để cha mẹ được thêm phước lành. Con nguyện sống từ bi, để cha mẹ trong nhiều đời nhiều kiếp đều được an vui. Lời nguyện ấy, nếu thành tâm, sẽ trở thành một nguồn năng lượng vô hình bao trùm cha mẹ, bảo hộ cho họ như một tấm áo giáp của lòng từ bi. Và như thế, ăn chay trong mùa Vu Lan không chỉ là một nghi thức truyền thống, mà là một hành động mang tính toàn cầu, vừa báo hiếu cho cha mẹ, vừa bảo vệ trái đất, vừa kiến tạo hòa bình cho nhân loại. Nó kết nối cá nhân với gia đình với xã hội với thế giới, và thế giới với vũ trụ. Tất cả đều bắt đầu từ một hạt giống nhỏ bé, hạt giống của một bữa cơm chay đầy tình thương. Thưa quý Phật tử đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Khi nói đến ăn chay, nhiều người thường chỉ nghĩ đến khía cạnh bề ngoài, tức là kiêng thịt cá, không sát sinh, dùng thực vật làm thực phẩm. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, ăn chay còn mang một tầng ý nghĩa tâm linh rất vi tế, mà chỉ khi quán chiếu trong thiền định và thực tập niệm Phật, ta mới cảm nhận được trọn vẹn. Ăn chay không đơn thuần là chuyện của thân, mà là sự thanh lọc cả thân, khẩu, ý. Mỗi món ăn chay, nếu ta dùng trong chánh niệm, trở thành một phương tiện đưa ta đến gần hơn với thế giới tịnh lạc, và từ đó, công đức hồi hướng cho cha mẹ cũng trở nên sâu dày hơn, bao trùm cả nhiều đời nhiều kiếp. Đức Phật từng dạy trong Kinh Lăng Nghiêm rằng, người ăn thịt dù tu thiền định cũng khó thoát khỏi luân hồi, vì tâm còn vướng mắc mùi vị huyết nhục. Người ăn chay, thân tâm thanh tịnh, dễ dàng chứng đắc các tầng thiền. Điều này cho thấy, ăn chay không chỉ là phương tiện đạo đức, mà còn là cánh cửa đi vào con đường thiền định, mở ra sự giác ngộ. Trong truyền thống Phật giáo, thiền quán về lòng từ bi, Metta Bhavana, là một pháp tu rất quan trọng. Khi ta ngồi yên, quán tưởng lòng từ bi tỏa ra, ta thường bắt đầu từ cha mẹ, rồi mở rộng đến gia đình, bạn bè, xã hội, và cuối cùng là tất cả chúng sinh. Thế nhưng, nếu ta vẫn ăn thịt, thì ngay trong sự thực tập ấy đã có sự mâu thuẫn, bởi ta nói thương yêu tất cả chúng sinh, nhưng lại gián tiếp tham dự vào việc giết hại chúng. Vì vậy, ăn chay trở thành một phần không thể tách rời của thiền quán về lòng từ. Mỗi khi ta gắp một món rau, một hạt cơm, một miếng đậu phụ, ta có thể quán rằng món ăn này không có máu và nước mắt, nó nuôi dưỡng thân tôi trong sự bình an. Tôi xin hồi hướng năng lượng này đến cha mẹ tôi, mong cho cha mẹ được bình an, xa lìa khổ đau. Khi sự thực tập ấy được duy trì, năng lượng từ bi lớn dần, và theo luật cảm ứng, cha mẹ hiện đời cũng được hưởng phước báo, cha mẹ quá vãng cũng được siêu sinh về cảnh giới an lành.
Trong pháp môn Tịnh Độ, niệm Phật A Di Đà là một con đường đưa đến giải thoát. Nhưng niệm Phật không chỉ là niệm bằng miệng, mà còn là niệm bằng thân và ý. Thân niệm là gì? Đó là thân hành động thanh tịnh, không sát sinh, không làm hại chúng sinh. Khẩu niệm là miệng xưng danh hiệu Phật, nói lời từ ái. Ý niệm là tâm luôn nhớ Phật, nghĩ đến điều lành. Vậy, ăn chay chính là một phần quan trọng của thân niệm. Mỗi bữa ăn chay là một hành động cụ thể, thể hiện lòng niệm Phật. Khi ta ăn chay, tâm dễ an định, không bị dao động bởi sự nặng nề của huyết nhục. Niệm Phật cũng trở nên dễ dàng, sâu sắc. Từ đó, công đức niệm Phật của ta càng mạnh mẽ, và sự hồi hướng cho cha mẹ cũng càng thêm lợi lạc. Trong kinh A Di Đà, Đức Phật dạy rằng chỉ cần một niệm chí thành cũng có thể tiếp dẫn vãng sinh. Huống hồ là niệm đi đôi với hạnh ăn chay thanh tịnh thì công đức càng viên mãn. Một điều vi diệu là khi ta ăn chay với tâm hiếu hạnh, ta không chỉ hồi hướng cho cha mẹ đời này, mà còn cho vô số cha mẹ trong nhiều đời nhiều kiếp. Bởi trong vòng luân hồi vô tận, mỗi chúng sinh đều từng là cha mẹ, anh em, con cái của ta. Khi ta ăn chay, không giết hại, ta đã vô tình báo hiếu cho tất cả những cha mẹ trong quá khứ từng sinh ra ta. Bởi ta không làm hại đến sự sống nào, mà sự sống ấy có thể chính là hình hài của cha mẹ nhiều đời trước. Đây là một ý nghĩa vô cùng sâu xa. Nhiều vị thiền sư đã dạy rằng ăn chay là cách báo hiếu trọn vẹn nhất, vì nó mở rộng tình thương từ cha mẹ ruột thịt sang cha mẹ của tất cả chúng sinh. Trong kinh Địa Tạng, Đức Phật cũng nhắc rằng tất cả chúng sinh đều là cha mẹ nhiều đời của nhau. Vậy nên, ăn chay không chỉ làm tròn chữ hiếu với cha mẹ hiện tiền, mà còn nối dài hiếu đạo trong vô tận kiếp. Một câu chuyện cảm động được ghi lại trong sử Phật giáo Trung Hoa, kể rằng có một người con rất hiếu thảo, nhưng cha mẹ ông vốn quen ăn thịt, không tin Phật Pháp. Ông đã phát nguyện ăn chay trọn đời, mỗi ngày đều tụng kinh hồi hướng cho cha mẹ. Sau nhiều năm, khi cha mẹ qua đời, ông mộng thấy cha mẹ báo mộng rằng nhờ công đức chay tịnh và tụng kinh của ông mà họ được thoát khỏi cảnh giới khổ đau, sinh về chốn lành. Câu chuyện này cho thấy rằng sự chân thành của một người con có thể chuyển hóa cả nghiệp lực của cha mẹ, và ăn chay chính là một chiếc cầu nối quan trọng. Ở một phương diện khác, ăn chay còn giúp người thực tập thiền quán dễ dàng đi sâu vào tầng định. Khi thân nhẹ, tâm an, thì hơi thở dễ dàng điều hòa, quán chiếu rõ ràng hơn. Người ăn chay lâu năm thường cảm thấy khi ngồi thiền, tâm ít loạn động, dễ nhập định, bởi thân không phải vất vả tiêu hóa những thức ăn nặng nề. Đức Phật từng dạy thân và tâm như hai mặt của một đồng xu. Nếu thân thanh tịnh thì tâm dễ tịnh, nếu tâm tịnh thì thân càng thêm khỏe mạnh. Vì vậy, một người con phát tâm ăn chay, rồi dùng năng lượng thanh tịnh ấy mà hành thiền, niệm Phật, thì công đức hồi hướng cho cha mẹ càng trở nên mạnh mẽ, như ngọn đèn dầu được tiếp thêm nhiên liệu, chiếu sáng khắp mười phương. Ngày nay, nhiều người thực hành ăn chay trong chánh niệm, nghĩa là khi ăn, họ không chỉ ăn cho no, mà quán tưởng từng miếng ăn như một cơ hội để nuôi dưỡng thân tâm trong tình thương. Họ dừng lại vài giây trước khi ăn, chắp tay và thầm nguyện, nguyện không làm hại chúng sinh. Nguyện công đức này hồi hướng cha mẹ. Chỉ một phút giây ấy thôi, nhưng nếu duy trì mỗi ngày, thì năng lượng hiếu hạnh tích lũy sẽ vô cùng lớn. Một số thiền sư còn dạy học trò rằng mỗi bữa ăn chay là một thời thiền. Nghĩa là ta không chỉ ăn bằng miệng, mà ăn bằng tâm, bằng sự quán chiếu, để mỗi bữa ăn trở thành một pháp môn. Nếu ta gắn pháp môn này vào mùa Vu Lan, thì thật sự mỗi bữa ăn chay chính là một đóa hoa hiếu hạnh dâng lên cha mẹ. Trong thế giới hiện đại, có nhiều câu chuyện minh chứng cho sự chuyển hóa nhờ ăn chay kết hợp với thiền và niệm Phật. Một nữ doanh nhân tại Mỹ từng kể rằng sau khi mẹ mất, bà rất đau khổ, tâm trí bất an. Một người bạn giới thiệu bà đến một ngôi chùa, khuyên bà ăn chay và niệm Phật hồi hướng cho mẹ. Ban đầu bà hoài nghi, nhưng rồi bà thử. Sau vài tháng, không những sức khỏe bà cải thiện,
tâm trí bà nhẹ nhàng, mà bà còn mơ thấy mẹ mình trong giấc mơ với nụ cười thanh thản, nói rằng đã được an ổn. Câu chuyện này cho thấy công đức ăn chay kết hợp với niệm Phật có một sức mạnh vô hình mà khoa học chưa thể lý giải, nhưng người tu hành biết rằng đó là sự cảm ứng đạo giao, là sự nối kết giữa cõi trần và cõi tâm linh. Và chính trong sự thực tập ấy, ta mới hiểu sâu sắc thế nào là hiếu hạnh vô lượng. Hiếu hạnh không chỉ dừng ở việc phụng dưỡng cha mẹ hiện đời, mà còn là việc nuôi dưỡng tâm từ, ăn chay thanh tịnh, hành thiền, niệm Phật, hồi hướng cho cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Mỗi hạt cơm chay, mỗi câu niệm Phật, mỗi hơi thở trong thiền định, nếu đều đặt trên nền tảng hiếu hạnh, thì đều trở thành đóa sen ngát hương trong biển tâm. Và như vậy, Vu Lan không chỉ là một mùa lễ hội trong năm, mà là một mùa hiếu hạnh diễn ra trong từng ngày sống, từng bữa ăn, từng khoảnh khắc chánh niệm. Thưa quý Phật tử hữu duyên, khi ta nói đến ăn chay, ngoài khía cạnh đạo đức và tâm linh, ngày nay y học và khoa học hiện đại cũng đã chứng minh rằng chế độ ăn chay mang lại vô vàn lợi ích cho sức khỏe thể chất và tinh thần. Mà nếu nhìn từ góc độ hiếu hạnh, ta sẽ thấy đây cũng chính là một cách để con cái báo hiếu cho cha mẹ. Bởi vì cha mẹ nào cũng mong con cái mình sống khỏe mạnh, sống thọ lâu dài, có một đời sống an lạc, không bệnh tật. Nếu ta ăn chay đúng cách, ta không chỉ nuôi dưỡng chính mình, mà còn tạo một tấm gương lành mạnh cho cha mẹ và con cháu noi theo, gián tiếp đem lại an vui cho nhiều thế hệ. Các nghiên cứu khoa học trong vài thập niên gần đây đã chỉ ra rằng chế độ ăn nhiều rau củ, ngũ cốc nguyên hạt, hạt và đậu có thể làm giảm nguy cơ mắc các bệnh tim mạch, tiểu đường, béo phì và thậm chí một số loại ung thư. Những căn bệnh vốn được xem là sát thủ thầm lặng của thời đại mới lại có thể phòng ngừa chỉ nhờ sự thay đổi trong thói quen ăn uống. Chẳng phải đây cũng là một hình thức báo hiếu cho cha mẹ hay sao? Khi con cái không để cha mẹ phải lo lắng, chăm sóc mình trong bệnh tật, mà thay vào đó giữ thân tâm an lạc để cha mẹ an lòng. Một trong những nhân vật nổi tiếng thường được nhắc đến khi nói về ăn chay và sức khỏe là bác sĩ Dean Ornish, người đã thực hiện nhiều nghiên cứu y khoa cho thấy chế độ ăn thuần chay kết hợp với thiền và vận động nhẹ có thể đảo ngược bệnh tim mạch, điều mà trước đây y học phương Tây cho là không thể. Bác sĩ Ornish đã chứng minh rằng động mạch có thể tái thông, cholesterol xấu có thể giảm xuống chỉ bằng cách ăn rau củ, trái cây, ngũ cốc và bỏ thịt. Điều thú vị là phương pháp của ông cũng nhấn mạnh yếu tố thiền, chánh niệm và tình thương trong đời sống. Như vậy, khoa học đã gián tiếp xác nhận rằng con đường mà Đức Phật và chư tổ đã dạy, ăn chay, thiền định, sống từ bi, không chỉ có giá trị tâm linh mà còn là phương pháp trị liệu thực sự cho con người hiện đại. Khi ta thực tập ăn chay với tâm hiếu hạnh, ta không chỉ hồi hướng công đức cho cha mẹ trong cõi tâm linh, mà ngay trong đời này, cha mẹ cũng được hưởng phước vì thấy con mình khỏe mạnh, hạnh phúc. Một nghiên cứu khác từ Đại học Harvard cũng khẳng định rằng những người ăn chay hoặc ăn nhiều thực vật có nguy cơ tử vong do bệnh tim thấp hơn hẳn so với những người ăn nhiều thịt đỏ và thịt chế biến sẵn. Điều này không chỉ đúng về mặt thống kê, mà còn có ý nghĩa sâu xa về mặt nhân quả. Khi ta ăn thịt, ta gieo hạt giống sát sinh, tạo nghiệp lực nặng nề. Khi ta ăn chay, ta gieo hạt giống lành, và hạt giống ấy biểu hiện ra ngay cả trong thân thể qua việc giảm bệnh tật. Vậy thì ăn chay không chỉ là từ bi với chúng sinh, mà còn là từ bi với chính cha mẹ và gia đình ta, bởi ta giữ cho mình được khỏe mạnh, sống an vui để có thể phụng dưỡng cha mẹ, chăm sóc gia đình lâu dài. Albert Einstein, thiên tài vật lý, đã từng nói không gì có thể mang lại lợi ích cho sức khỏe con người và tăng cơ hội sống còn cho sự sống trên trái đất bằng sự tiến hóa đến chế độ ăn chay. Đây không chỉ là một nhận xét khoa học, mà còn là một cái nhìn mang tính triết lý, bởi Einstein vốn là người hiểu rõ mối liên hệ nhân quả. Câu nói ấy nếu đặt trong bối cảnh mùa Vu Lan lại càng trở nên sâu sắc. Ăn chay
không chỉ giúp con người khỏe mạnh mà còn bảo vệ môi trường sống chung, ngăn ngừa sự tàn phá thiên nhiên, qua đó gián tiếp tạo ra một thế giới tốt đẹp hơn cho các thế hệ cha mẹ, con cái. Một người con biết ăn chay trong chừng mực nào đó cũng đang góp phần bảo vệ môi trường, làm giảm sự khổ đau của động vật và để lại một hành tinh xanh sạch cho cha mẹ và con cháu. Chẳng phải đó là một đại hiếu sao? Mahatma Gandhi, người cha tinh thần của Ấn Độ, cũng là một tấm gương ăn chay suốt đời. Ông từng nói, sự vĩ đại của một quốc gia và tiến bộ về mặt đạo đức của dân tộc ấy được đo bằng cách họ đối xử với động vật. Gandhi xem ăn chay là một phần trong sự tu tập bất bạo động, Ahimsa. Khi ông từ bỏ thịt, đó không chỉ là một lựa chọn sức khỏe, mà còn là một quyết định đạo đức gắn liền với lòng từ bi. Nếu ta soi chiếu tinh thần ấy vào Vu Lan, ta sẽ thấy rằng ăn chay chính là biểu hiện của bất bạo động, là sự nối dài lòng từ bi đến cả cha mẹ và muôn loài. Con cái ăn chay không chỉ báo hiếu cha mẹ hiện đời, mà còn xây dựng một xã hội hiền hòa, không sát hại, để cha mẹ an hưởng một cuộc đời bình yên hơn. Nhiều nhà khoa học hiện đại cũng bắt đầu liên hệ giữa chế độ ăn chay và sức khỏe tinh thần. Một số nghiên cứu cho thấy ăn nhiều rau củ quả giúp làm giảm nguy cơ trầm cảm, lo âu và tăng cường sự minh mẫn. Trong thiền quán, ta biết rằng tâm và thân có mối liên hệ chặt chẽ. Khi thân nặng nề, tâm khó sáng suốt; khi thân nhẹ nhàng, tâm dễ tịnh. Do đó, ăn chay không chỉ là chăm sóc thân, mà còn là cách giữ gìn tâm trí minh mẫn, sáng suốt, để ta có thể sống trọn vẹn chữ hiếu với cha mẹ. Bởi một người con nếu vướng vào bệnh tật hoặc rối loạn tâm lý, cha mẹ sẽ đau khổ biết bao. Ngược lại, khi thấy con mình khỏe mạnh, an lạc, cha mẹ sẽ cảm thấy yên lòng. Thế nên, ăn chay là một món quà hiếu hạnh không lời, nhưng vô cùng quý giá. Thêm vào đó, nếu ta nhìn rộng ra khía cạnh môi trường, ăn chay còn góp phần giảm thiểu khí thải nhà kính, bảo vệ nguồn nước và hạn chế sự phá rừng do chăn nuôi gia súc. Các tổ chức môi trường đã nhiều lần khẳng định rằng ngành công nghiệp chăn nuôi là một trong những nguyên nhân chính gây biến đổi khí hậu. Khi ta chọn ăn chay, tức là ta góp phần làm giảm sự tổn hại cho trái đất. Và khi trái đất được bảo vệ, thì cha mẹ, con cháu chúng ta mới có một hành tinh để sinh sống, để thở, để vui hưởng cuộc đời. Vậy ăn chay, xét từ góc nhìn này, cũng chính là một hành hiếu mang tầm vóc vũ trụ, vì nó bảo vệ sự sống của cả nhân loại, trong đó có cha mẹ của ta. Trong Phật Pháp, hiếu hành không bao giờ tách rời khỏi từ bi. Người con hiếu thảo không chỉ lo cho cha mẹ mình, mà còn mở rộng tấm lòng đến muôn loài, bởi biết rằng tất cả chúng sinh từng là cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Khi khoa học hiện đại chứng minh rằng ăn chay tốt cho sức khỏe, tốt cho môi trường, thì ta càng thấy rõ rằng những gì Đức Phật dạy không chỉ đúng trong không gian tâm linh, mà còn đúng trong từng tế bào, từng mạch máu, từng hơi thở. Ăn chay trong mùa Vu Lan, vì thế, không chỉ là một nghi lễ mang tính truyền thống, mà là một hành động đầy trí tuệ, gắn liền với cả đạo lẫn đời. Đó là sự giao thoa giữa minh triết ngàn năm và tri thức khoa học hiện đại, giữa đạo hiếu và sự sống. Vậy, mỗi khi ta ngồi trước mâm cơm chay trong mùa Vu Lan, ta không chỉ đang dâng một lễ vật thanh tịnh lên cha mẹ, mà còn đang dâng lên cha mẹ một lời cam kết con sẽ sống lành mạnh, sống từ bi, sống trách nhiệm với môi trường và xã hội. Mỗi chén cơm chay chính là một viên thuốc phòng bệnh, mỗi miếng rau củ chính là một hạt giống từ bi gieo vào thân tâm, và mỗi hơi thở trong chánh niệm chính là sự tiếp nối năng lượng hiếu hạnh từ bao đời cha mẹ. Như thế, ăn chay trong Vu Lan không chỉ là một nghi thức, mà là một lời hứa thầm lặng nhưng bền chặt. Con sẽ sống sao cho cha mẹ an lòng, con sẽ giữ thân tâm trong sạch để cha mẹ được an vui, con sẽ gìn giữ trái đất này như một mái nhà để cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp có chỗ nương tựa. Và đó chính là hiếu hành viên mãn, hiếu hành không dừng ở thân, mà lan tỏa đến tận cùng của sự sống. Thưa quý Phật tử,
Trong những trang kinh Phật, ta thường bắt gặp nhiều câu chuyện cảm động về lòng hiếu hành. Trong đó, việc ăn chay giữ giới thường được nhắc đến như một minh chứng cụ thể cho tâm từ bi và công đức báo hiếu. Một trong những câu chuyện tiêu biểu nhất chính là câu chuyện về Ngài Mục Kiền Liên, vị đệ tử thần thông bậc nhất của Đức Phật, người đã phát tâm cứu mẹ thoát khỏi cảnh khổ trong địa ngục. Trong kinh Vu Lan Bồn, khi thấy mẹ mình bị đọa vào cảnh ngạ quỷ đói khát, Mục Kiền Liên đã dùng thần thông để dâng cơm cho mẹ. Nhưng vì bà đầy tham lam, ích kỷ, cơm biến thành than hồng, không thể nuốt được. Ngài đau khổ cầu cứu Đức Phật và được chỉ dạy rằng chỉ có nhờ sức mạnh của tăng đoàn, nhờ sự cúng dường chay tịnh vào ngày rằm tháng 7 mới có thể cứu mẹ thoát khổ. Từ đó mà hình thành lễ Vu Lan, lễ báo hiếu cha mẹ, gắn liền với việc cúng dường chay, dâng thực phẩm thanh tịnh. Đây là một minh chứng đầu tiên rằng việc ăn chay, cúng chay không chỉ nuôi dưỡng thân tâm mà còn trở thành một phương tiện cứu độ cha mẹ nhiều đời. Khi ta ăn chay trong mùa Vu Lan, ta đang bước đi trên con đường mà chính Mục Kiền Liên đã khởi xướng, con đường dùng thức ăn thanh tịnh, không máu thịt, để hồi hướng công đức cho đấng sinh thành. Trong lịch sử Phật giáo Trung Hoa, câu chuyện vua Lương Võ Đế là một minh chứng đặc biệt về việc ăn chay và hiếu hành. Lương Võ Đế là vị vua mộ đạo, sùng kính Phật Pháp, nổi tiếng với việc xây chùa, độ tăng và đặc biệt là khuyến khích ăn chay. Ông đã từng phát nguyện trường trai, tức là ăn chay suốt đời, để hồi hướng công đức cho cha mẹ nhiều đời và cho bá tánh trong thiên hạ. Người ta kể rằng, mỗi khi đến ngày rằm tháng 7, vua đều tự tay soạn những mâm cơm chay thanh tịnh để dâng cúng, thay vì dùng đến những mâm thịt cá linh đình. Ông quan niệm rằng sự thanh tịnh trong từng hạt cơm chay mới thật sự có khả năng đưa công đức đến cha mẹ, còn những món ăn tanh hôi của máu thịt chỉ gieo thêm nghiệp sát. Chính nhờ tấm gương của ông mà ăn chay trở thành phong tục phổ biến trong giới Phật tử Trung Hoa và lan rộng sang Việt Nam, tạo thành nền tảng cho truyền thống ăn chay trong mùa Vu Lan mà ta còn giữ cho đến hôm nay. Ở Việt Nam, từ xưa đến nay cũng có nhiều tấm gương hiếu hạnh gắn liền với việc ăn chay. Nhiều bậc cao tăng đã từng dạy rằng người con nếu thật sự muốn báo hiếu cha mẹ thì nên khuyên cha mẹ ăn chay, giữ giới, niệm Phật. Hòa thượng Thích Trí Tịnh, vị cao tăng dịch giả kinh điển cả đời trường trai, từng nhấn mạnh rằng ăn chay là phương tiện thiết thực nhất để vừa giữ thân thể khỏe mạnh, vừa nuôi dưỡng tâm từ bi, vừa hồi hướng công đức cho cha mẹ nhiều đời. Người Việt có câu ăn chay để dưỡng tâm, hiếu hành để dưỡng cha mẹ. Câu nói ấy phản ánh một triết lý sống giản dị mà sâu sắc. Ăn chay không chỉ là chế độ ăn mà là một hình thức tu hành, một cách báo hiếu. Trong dân gian cũng lưu truyền nhiều câu chuyện về những người con phát tâm ăn chay để cầu nguyện cho cha mẹ. Có những bà mẹ bị bệnh nan y, người con đã phát nguyện ăn chay suốt đời, hồi hướng công đức cho mẹ. Kỳ lạ thay, sau đó bệnh mẹ thuyên giảm hoặc khỏi hẳn, khiến nhiều người càng tin vào công đức của ăn chay. Cho dù ta không nhìn câu chuyện này bằng niềm tin tôn giáo, thì ít nhất ta cũng có thể thấy rằng khi một người con phát tâm ăn chay vì cha mẹ, họ đã biến tình thương thành hành động cụ thể, và chính hành động ấy mang lại niềm an ủi lớn lao cho cha mẹ. Một người mẹ biết rằng con mình đang từ bỏ thói quen ẩm thực, từ bỏ sự hưởng thụ cá thịt chỉ để cầu nguyện cho mình, thì hẳn bà sẽ cảm thấy được yêu thương, được trân trọng và được báo hiếu hơn bất cứ món quà vật chất nào. Không chỉ trong kinh điển hay lịch sử, mà ngay cả trong đời sống hiện đại, ta cũng bắt gặp nhiều nhân vật nổi tiếng ăn chay như một cách sống đạo đức, và ta có thể soi chiếu điều này vào tinh thần hiếu hành. Paul McCartney, cựu thành viên của ban nhạc huyền thoại The Beatles, là một người ăn chay trường. Ông từng nói, nếu lò mổ có bức tường bằng kính, ai cũng sẽ ăn chay. Với ông, ăn chay không chỉ là sức khỏe mà còn là tình thương với động vật. Khi ta gắn điều này với tinh thần Vu Lan, ta sẽ thấy rằng ăn chay là một cách mở rộng hiếu hành. Ta không chỉ hiếu với cha mẹ mình mà còn hiếu với muôn loài, bởi như trong kinh điển dạy, mọi chúng sinh
từng là cha mẹ nhiều đời. Leonardo da Vinci, thiên tài phục hưng, cũng được biết đến là người ăn chay và từng nói rằng con người thực sự sẽ không bao giờ biết được sự an lạc cho đến khi họ không còn giết hại sinh vật để ăn. Nếu nhìn bằng ánh sáng Phật Pháp, ta sẽ thấy câu nói ấy rất gần với tinh thần từ bi và hiếu hạnh. Ăn chay chính là gieo an lạc, không chỉ cho bản thân mà cho cả những chúng sinh khác, và như thế cũng là gieo an lạc cho cha mẹ nhiều đời. Thậm chí, trong một số gia đình Việt Nam hiện nay, ta vẫn thường thấy những người con nhân mùa Vu Lan phát nguyện ăn chay trong một thời gian, có khi 1 tháng, có khi nửa năm, có khi cả đời, để cầu nguyện cho cha mẹ. Những hành động ấy, dù đơn giản, nhưng lại chứa đựng sức mạnh tâm linh to lớn. Một mâm cơm chay dâng lên cha mẹ trong mùa Vu Lan không chỉ là thức ăn, mà là lời nhắn nhủ, con nguyện từ bỏ những thứ tham dục, nguyện giữ thân tâm thanh tịnh để hồi hướng cho cha mẹ. Đó là ngôn ngữ không lời của hiếu hạnh, một ngôn ngữ mà bất cứ người mẹ, người cha nào cũng có thể cảm nhận được. Nếu ta nhìn từ một góc độ khác, việc ăn chay cũng có thể xem là một hình thức tu thân để cha mẹ được an lòng. Một người con biết tiết chế trong ăn uống, không sa vào tham dục, thì cũng dễ tiết chế trong đời sống, ít gây ra lầm lỗi, tội nghiệp. Một người con như vậy hẳn sẽ khiến cha mẹ yên tâm hơn là một người con chỉ biết sống hưởng thụ. Nói cách khác, ăn chay cũng là một cách tự nhắc nhở bản thân sống trong khuôn phép, trong giới hạnh, và chính sự tu thân ấy là món quà hiếu hạnh thiết thực nhất cho cha mẹ. Trong thiền viện, có câu chuyện kể rằng một chú tiểu khi nghe tin mẹ bệnh nặng đã phát nguyện ăn chay khổ hạnh, chỉ ăn cơm với muối, cầu nguyện cho mẹ. Suốt nhiều tháng trời, chú không hề lay chuyển, giữ trọn tâm nguyện. Đến khi mẹ qua khỏi cơn bệnh, chú mới thở phào, nhưng cũng không bỏ ăn chay, mà giữ nó như một phần đời sống tu tập. Câu chuyện ấy nhắc ta rằng ăn chay không phải là điều quá xa xôi, mà là một hành động giản dị, có thể xuất phát từ tình thương con cái dành cho cha mẹ, rồi dần trở thành một lối sống đạo hạnh. Vậy nên, khi mùa Vu Lan về, ăn chay không chỉ là một nghi lễ, mà còn là một câu chuyện đời, một hành động hiếu hạnh cụ thể. Những tấm gương trong kinh điển như Mục Kiền Liên, những bậc vua hiền như Lương Võ Đế, những cao tăng Việt Nam, và cả những nhân vật nổi tiếng thế giới như Gandhi, Einstein, McCartney và Vinci đều đang gửi đến ta một thông điệp chung: ăn chay không chỉ nuôi dưỡng thân thể, mà còn nuôi dưỡng hiếu hạnh, nuôi dưỡng tình thương, nuôi dưỡng cả một thế giới an lành cho cha mẹ và con cháu nhiều đời. Khi ta ngồi xuống trước một mâm cơm chay trong ngày rằm tháng 7, ta đang nối tiếp truyền thống ấy, đang bước vào dòng chảy hiếu hạnh ngàn năm, để tình thương của mình không chỉ dừng ở cha mẹ hiện đời, mà lan tỏa khắp cả 3 đời, 4 phương. Thưa quý Phật tử đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp, mùa Vu Lan như một khúc hát ngân vang giữa cuộc đời, nhắc nhở mỗi chúng ta quay về cội nguồn, lắng nghe tiếng gọi từ sâu thẳm của trái tim, tiếng gọi của tình mẹ, tình cha, của ân nghĩa sinh thành dưỡng dục. Suốt những phần trước, ta đã cùng nhau đi qua những câu chuyện trong kinh điển, những tấm gương hiếu hạnh, những minh triết từ Đông sang Tây, tất cả đều quy tụ về một điểm chung: hiếu hạnh không chỉ là lời nói, mà phải là hành động, mà trong những hành động ấy, ăn chay trở thành một nhịp cầu quan trọng, gắn liền với tâm từ bi và công đức báo hiếu. Và giờ đây, khi bước vào đoạn cuối, ta hãy thử một lần lắng động, thử cảm nhận xem việc ăn chay mùa Vu Lan mang đến cho ta điều gì. Có người hỏi, ăn chay một vài bữa trong mùa Vu Lan liệu có ý nghĩa gì không, khi ngoài kia bao nhiêu người vẫn mải mê sát sinh? Nhưng Đức Phật đã dạy rằng, một giọt nước nhỏ liên tục rơi rồi cũng làm đầy cả bình. Một hành động thiện tuy nhỏ bé, nhưng nếu làm bằng tâm chân thành thì cũng gieo nên quả lành vô tận. Một bữa cơm chay dâng cha mẹ, một nén hương cúng Phật, một lời niệm Phật trong lòng, tất cả đều không hề nhỏ nếu ta thật tâm hồi hướng cho cha mẹ nhiều đời. Ăn chay không chỉ là từ bỏ một miếng thịt, mà là từ bỏ một chút tham dục, một chút hưởng thụ,
để thay vào đó là tâm nguyện hiếu kính. Cái quý của ăn chay không nằm ở món ăn, mà nằm ở cái tâm trong sáng đằng sau mỗi miếng cơm. Hãy tưởng tượng hình ảnh một người con trong ngày rằm tháng 7 tự tay dọn một mâm cơm chay, nấu từng món thanh đạm nhưng đầy yêu thương, rồi cung kính dâng lên cha mẹ. Cha mẹ có thể không cần một mâm cỗ lớn, nhưng chắc chắn sẽ rưng rưng khi thấy con cái của mình phát tâm như thế. Bởi ăn chay trong mùa Vu Lan không chỉ nuôi thân mà còn nuôi tâm, nuôi dưỡng cả tình cảm gia đình, kết nối những thế hệ. Nó nhắc nhở cha mẹ rằng con chưa từng quên ân sinh thành, và nhắc nhở con cái rằng cha mẹ vẫn luôn là gốc rễ của đời con. Và khi ta nhìn rộng hơn, ta sẽ thấy rằng ăn chay không chỉ là báo hiếu cha mẹ hiện đời, mà còn là báo hiếu cha mẹ nhiều đời trong vô số kiếp. Trong giáo lý nhà Phật, mọi chúng sinh đều từng là cha mẹ ta, từng nuôi dưỡng ta, từng ôm ấp ta. Bởi vậy, khi ta từ bỏ việc sát sinh để ăn chay, ta đang mở rộng lòng hiếu hạnh của mình đến với cả muôn loài. Mỗi con cá, mỗi con gà, mỗi con lợn biết đâu đã từng là cha mẹ của ta trong một kiếp nào đó. Vậy nên, ăn chay chính là một hình thức báo hiếu rộng lớn, báo hiếu không biên giới, báo hiếu vượt qua cả dòng máu huyết thống, trở thành báo hiếu của tình thương phổ quát. Chính vì thế, ta thấy các bậc hiền triết từ Đông sang Tây, từ Phật giáo đến ngoài Phật giáo, đều nhấn mạnh giá trị của ăn chay. Gandhi từng nói, sức mạnh của quốc gia nằm ở sự thanh tịnh trong trái tim công dân, mà sự thanh tịnh ấy bắt đầu từ miếng ăn. Einstein cũng từng nhắn nhủ rằng một ngày nào đó, việc ăn chay sẽ nâng cao nền văn minh nhân loại. Những lời ấy khi đặt vào mùa Vu Lan càng thêm vang vọng, bởi Vu Lan không chỉ là một lễ hội, mà là một lời mời gọi: hãy thanh tịnh hóa trái tim, hãy nuôi dưỡng lòng hiếu hạnh, hãy biến hiếu thành hành động. Và ăn chay chính là một trong những hành động cụ thể, thiết thực, dễ thực hiện nhất mà mỗi người con có thể làm để dâng lên cha mẹ. Trong không gian Vu Lan, ta thường nghe nhạc phẩm bông hồng cài áo. Hình ảnh bông hồng đỏ cho ai còn cha mẹ, bông hồng trắng cho ai mất mẹ đã trở thành biểu tượng của tình cảm hiếu đạo. Nhưng ta có thể nghĩ xa hơn, mỗi bữa cơm chay trong mùa Vu Lan cũng là một bông hồng cài trên áo tâm hồn. Khi ta ăn chay, ta cài lên tim mình một bông hồng từ bi, một bông hồng hiếu kính, để nhắc nhở rằng ta còn cha mẹ hay cha mẹ đã khuất thì ta vẫn đang hướng về các ngài bằng cả trái tim. Và rồi, khi mùa Vu Lan đi qua, những bông hồng có thể tàn, những mâm cỗ có thể vơi, nhưng nếu thói quen ăn chay, thói quen sống hiếu hạnh còn được duy trì, thì tinh thần Vu Lan sẽ không bao giờ mất. Nhiều người bắt đầu ăn chay chỉ trong một ngày, một tháng Vu Lan, nhưng rồi lại tiếp tục suốt đời, bởi họ cảm nhận được sự an lạc, nhẹ nhàng và sự kết nối sâu sắc với cha mẹ, với tổ tiên, với muôn loài. Đó là sức mạnh kỳ diệu của ăn chay, từ một hành động nhỏ bé có thể trở thành một hạnh nguyện lớn lao, nuôi dưỡng đời sống tâm linh cả một đời người. Vậy nên, trong đoạn kết này, xin được nhắn gửi một lời: mùa Vu Lan không chỉ nằm trong những nghi lễ long trọng ở chùa, không chỉ nằm trong những bài kinh vang vọng, mà còn nằm ngay trong từng bữa cơm chay ta dọn, từng lời nguyện ta dâng, từng hành động hiếu hạnh ta làm cho cha mẹ mỗi ngày. Khi ta ngồi xuống, chắp tay trước mâm cơm chay, đó cũng là lúc ta đang chắp tay trước hình bóng cha mẹ nhiều đời. Khi ta nhai từng miếng cơm thanh đạm, đó cũng là lúc ta đang nuôi dưỡng một tình thương rộng lớn. Và khi ta sống hiếu hạnh qua việc ăn chay, ta đang viết tiếp câu chuyện của Mục Kiền Liên, của Lương Võ Đế, của các bậc hiền triết đang nối dài truyền thống hiếu đạo ngàn năm để trao lại cho con cháu mai sau. Hãy để mùa Vu Lan này trở thành một mùa hiếu hạnh thực sự. Hãy để những bữa cơm chay không chỉ diễn ra một lần, mà trở thành một phần của đời sống. Hãy để hiếu hạnh không chỉ nằm trong lời cầu nguyện, mà trở thành hành động thiết thực. Và hãy để tình thương không chỉ dừng ở cha mẹ ruột thịt, mà lan tỏa đến cha mẹ nhiều đời, đến muôn loài đang cùng ta chia sẻ thế gian này. Nếu mỗi chúng ta đều làm được điều đó,
thì mùa Vu Lan không chỉ là một ngày trong năm, mà sẽ là một dòng chảy liên tục, nuôi dưỡng thế giới này bằng tình thương và hiếu hạnh. Để rồi một ngày nào đó, khi chúng ta cũng trở thành cha mẹ, rồi thành ông bà, ta có thể mỉm cười an nhiên, bởi ta biết rằng những hạt giống hiếu hạnh đã được gieo, và thế hệ sau sẽ tiếp tục nở hoa. Mùa Vu Lan, mùa của hiếu hạnh, mùa của ăn chay, mùa của từ bi. Xin nguyện cho tất cả chúng ta đều biết quay về, đều biết cài lên tim mình một bông hồng, đều biết dọn cho cha mẹ một bữa cơm chay thanh tịnh, đều biết sống một đời hiếu hạnh để không phụ ân cha mẹ nhiều đời. Đó chính là lời bình cuối cùng, lời nhắn gửi tha thiết trong ngày Vu Lan này. Hãy sống hiếu, hãy ăn chay, hãy thương yêu, để trái tim mỗi người con trở thành ngôi đền hiếu hạnh bất diệt. Trong mùa Vu Lan báo hiếu, khi ta cài lên ngực một bông hồng, xin đừng chỉ dừng lại ở nỗi nhớ thương, mà hãy biến yêu thương thành hành động cụ thể, một lời nói hiền hòa, một cử chỉ trân trọng, và nhất là một bữa cơm chay dâng lên cha mẹ như đóa hoa, tâm linh ngát hương. Bởi ăn chay không chỉ nuôi dưỡng thân tâm, mà còn là cách ta báo hiếu cha mẹ hiện đời, hồi hướng phước lành cho cha mẹ nhiều đời, và trải rộng tình thương đến muôn loài vạn vật. Nguyện cho mỗi chúng ta đều giữ được hạt giống từ bi này trong lòng, để Vu Lan không chỉ đến một lần trong năm, mà trở thành mùa xuân bất tận trong từng khoảnh khắc của cuộc đời. Nếu những câu chuyện vừa rồi chạm đến một phần nào trong tâm bạn, xin bạn đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Đây cũng chính là cách gieo duyên lành. Mỗi lượt thích, mỗi bình luận đều giống như thắp lên một ánh sáng nhỏ cho ai đó đang lạc lối, hoặc gửi đi một làn gió ấm lành đến muôn phương. Một bình luận đơn giản A Di Đà Phật cũng có thể trở thành cầu nối năng lượng thiện, tạo duyên lành cho cả bản thân và người khác. Hẹn gặp lại các bạn ở những video khác trên kênh Suối Nguồn Phật Pháp.